Nưa của lỗ đản bị người ta tiện tay vứt bỏ. Cô bé vui vẻ nhặt lên cắn một miếng. Thật tốt quá, trong mối này có thể cứu mạng mọi người rồi. Nha Nha tham lam ngửi mùi hương của lỗ đản, nhưng lại không nỡ ăn thêm miếng nào nữa. Con cẩn thận cất nó vào trong lòng. Tiểu Khắc cái từ đâu tới vậy? Bẩn chết đi được. Thế giới mới này đáng sợ quá. Có cả tứ luân quái thú của Phương Phương. Còn có những người đàn ông hung dữ, khiến Nha Nha 5 tuổi chỉ dám trốn ở gần Lục Bì Tương Tử, nhặt được một ít đồ ăn. Mỗi khi nhặt được thứ gì, con đều khẽ liếm một miếng nhỏ, xác nhận không có mùi lạ, ăn vào không bị đau bụng, mới cẩn thận thu dọn lại. Cậu bé đi ngang qua bị hành động của Nha Nha làm cho giật mình. Cái chưa đầy trên tay cũng rơi xuống đất. Mẹ ơi, thùng rác! Trong thùng rác có người. Chưa đầy của con bị rơi mất rồi. Đứa nhỏ nhặt rác kia đừng sợ, mẹ sẽ mua cái khác cho con. Hai mẹ con họ dần đi xa. Cái chưa đầy lớn bóng loáng mỡ màng kia nằm trơ trọi trên mặt đất. Nha Nha rón rén thò đầu ra, vừa định đưa tay ra nhặt, Hà bào trước ngực bỗng nóng rát đến tận xương tủy. Cảm giác mất trọng lượng quen thuộc ập đến. Khi mở mắt ra, con đã trở lại ngôi sơn thần miếu đổ nát kia. Hà bào đã lạnh ngắt, nhưng trong lòng thì căng phồng. Không phải mơ, là thật rồi. Phải mau về cho bà ăn thôi. Tiền đâu rồi, để bà mau khỏe lại. Đây là muối, bà uống nước ngọt lắm. Dùng miệng hút theo cái ống nhỏ này là có thể uống được rồi. Nha Nha uống đi, bà đủ rồi. Vẫn còn nhiều lắm ạ. Nha Nha uống rồi mà. Nước ngọt lắm, uống vào thấy người khỏe hẳn ra. Mấy thứ này Nha Nha lấy từ đâu ra thế? Nha Nha không hề giấu giếm, kể lại chuyện chiếc hà bao nhỏ đưa mình xuyên không. Đặc biệt là còn tiếc nuối vì không nhặt được cái chư đầy thơm phức. Liễu bà thẫn thờ. Đó rốt cuộc là nơi thế nào? Sao lại vô duyên vô cớ cho Nha Nha nhặt được nhiều đồ ăn như vậy? Đứa trẻ mang đồ ăn về thì phải trả giá những gì? Nha Nha ngốc nghếch của bà một mình đi đến nơi xa lạ đó. Quãng đường này chắc hẳn khó khăn lắm đúng không? Bà, chỗ này mình ăn không hết, hay là đưa cho thôn trưởng Gia Gia đi. Thôn trưởng Gia Gia giỏi chia đồ nhất. Để ông chia cho các ông bà khác một ít. Mọi người ăn vào sẽ có sức lực, thì mới có thể cuốc đất trồng rau. Triệu bà cũng có thể lên Kim Sơn tìm đồ ăn. Chúng ta sẽ không phải chờ đăng xuất nữa. Lời này như cây kim châm vào tim Liễu bà thấy xót xa. Bí mật của Hà Bao chính là mạng sống của Nha Nha. Bà từng nghĩ đến việc chôn giấu chuyện này, nhưng mười mấy người già yếu bệnh tật còn lại trong thôn, mỗi người đều từng nhường cho Nha Nha một miếng ăn. Mọi người đối xử với con bé thật lòng thật dạ, nhưng biết đâu người trong thôn mà biết được, liệu có làm ra chuyện gì quá đáng không? Lòng người khi đó đến cùng cực, bà không dám đánh cược. Nha Nha bà. Nha Nha tin tưởng mọi người, là người trong thôn đã nuôi Nha Nha khôn lớn. Bây giờ mọi người đó rồi, Nha Nha tìm được đồ ăn, Nha Nha có thể nuôi mọi người, giống như mọi người lúc trước nuôi Nha Nha vậy. Nha Nha là Nha Nha của cả thôn mà. Hứa với bà, chỉ nói là nhặt được thôi nhé. Chỗ đồ ăn này không được nhắc đến Hà Bao, cũng không được nhắc đến nơi đó, được không? Vâng ạ. Bà nó bệnh tình đã đỡ hơn chút nào chưa? Lúc nãy Nha Nha còn đang nhắc đến thôn trưởng Gia Gia kia. Bà khỏe nhiều rồi. Chúng tôi mang đồ đến cho ông đây. Là Nha Nha nhặt được đấy. Ở bãi đất hoang kia không biết ai đánh rơi. Con bé tinh mắt, nhặt được một ít mang về. Hai bà cháu tôi ăn không hết, nghĩ bụng mang lại chia cho mọi người một ít. Cái gì đây? Thật sự là muối sao? Nhưng ở bãi hoang làm sao lại có thứ tươi mới thế này? Chỗ đồ ăn vẫn còn hơi ấm nữa. Thôn trưởng Gia Gia, chỗ đồ ăn này hơi ít một chút. Đợi lần sau Nha Nha lại đi nhặt tiếp, nhất định sẽ nhặt thật nhiều.
để các già già nãi nãi và cả bọn tiểu đậu tử đều được ăn no. Bà ơi, cái này bà ăn đi. Thôn trưởng Gia Gia, cháu không đói, mọi người ăn đi ạ. Tiếng nói này như tiếng chuông đồng, gõ mạnh vào lòng hai người họ. Nguồn gốc thực phẩm đã không còn quan trọng nữa. Đứa trẻ này hiểu chuyện đến mức khiến người ta đau lòng. Cho cháu thì cháu cứ ăn đi. Cháu mới có 5 tuổi, bé xíu như thế này. Sao có thể để cháu gánh vác cả một thôn già trẻ lớn bé? Ngày tháng sau này, đây không phải việc cháu nên gánh vác. Chúng ta ăn miếng muối này vào, trong người sẽ có sức, sẽ khai khẩn mảnh đất hoang ở đầu thôn. Tạm thời gắng gượng đợi quan sai ở huyện thông đường đã. Lương thực bên ngoài, người bên ngoài nhất định sẽ vào được thôi. Ngày tháng rồi sẽ tốt lên. Ông không hỏi từ đâu mà có. Sự bình an của cháu quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Chỉ mong lòng người vẫn như lúc ban đầu. Hy vọng lần này có thể đánh cược thắng. Nửa của lỗ đảng người hiện đại vứt đi, lại cứu được 21 mạng người thời cổ đại. Lão nhân mài nó thành bột rồi bón cho từng người. Cẩn thận đưa qua từng đôi môi khô nẻ. Chỉ dám nhấp một ngụm thật nhỏ, sợ rằng uống nhiều quá thì người phía sau sẽ không còn phần. Được nước muối thấm giọng, sự u ám trong mắt mọi người tan đi vài phần. Dường như đã có hy vọng được sống. Triệu Hổ, chút đồ này cháu cầm lấy lót dạ. Cháu là thanh niên trai tráng duy nhất trong thôn. Ăn xong xem có thể lên núi lần nữa không. Tìm ít rau rừng nấm rừng, xử lý được chút nào hay chút nấy. Mọi người đều trông cậy vào cháu đấy. Chú cứ yên tâm, lát nữa cháu sẽ lên núi ngay. Hồi phục sức lực rồi cháu nhất định sẽ tìm được đồ mang về. Thôn trưởng vỗ vỗ vai anh ta, không nói gì thêm. Nha Nha và Liễu bà đứng phía sau đám đông. Con biết rau rừng trong núi đã bị đào sạch từ lâu rồi. Chỉ còn lại những loại lá cây hôi thối ăn vào sẽ đau bụng. Đi sâu vào trong đại sơn ư? Triệu bà thật đáng thương. Lần trước đi đã gặp nguy hiểm rồi. Nha Nha ngoan, đừng nghĩ ngợi gì khác. Thôn trưởng và Triệu Hổ tự biết tính toán. Chúng ta đợi thêm chút nữa. Bà ơi. Nha Nha muốn sống, muốn mọi người đều được sống. Nha Nha muốn đến nơi kỳ lạ có đồ ăn đó một lần nữa, để mang thêm thật nhiều đồ về. Anh, sao cảm giác chóng mặt quen thuộc? Nha Nha đã đến một nơi xa lạ. Người trên con đường này đều mặc áo bông dày khú. Còn có đủ loại món ăn ngon. Những của màu vàng óng chất đống như núi nhỏ. Con không gọi được tên, chỉ thấy nhìn thôi đã thấy ngọt rồi. Sừng hấp cách đó không xa xếp cao ngất. Hơi nóng trắng xóa quyện với mùi thơm của bột mì bay lên, theo gió lạnh len lỏi vào cơ thể nhỏ bé. Vừa thơm vừa lạnh. Con bé nhà ai mà lại trốn ở đây thế này? Con đừng sợ, dì không phải người xấu đâu. Áo của con vừa mỏng vừa rách. Trời lạnh thế này đừng để bị còng nhé. Mau lại đây sưởi ấm với dì nào. Con có đại trà trúc vừa mới nấu xong đây. Uống một bát cho ấm người nhé. Dì ơi con không có tiền bạc. Xem cái con bé này nói gì kìa. Tiền nong gì chứ, dì tặng con đấy. Mau uống đi, nói rồi dì còn nhích lại gần con một chút, để che bớt những cơn gió lạnh đang thổi tới. Nha Nha cẩn thận bưng bát nhấp một ngụm. Vị thơm ngọt mềm mại trôi xuống cổ họng, còn ngon hơn cả thức ăn trong mơ. Chiếc sạp của dì cũng vây kín người. Nha Nha bưng bát nhỏ nhìn dì bận rộn. Những người đối diện đều không đưa tiền đồng. Họ mỗi người đều dùng cái lượng đích phương khối hạp tử kia, hướng về sạp của dì quét một cái rồi đi, giống như một nghi thức thần bí nào đó. Đợi khi đã nhìn quen, con liền tiến tới giúp một tay. Chị à, con bé này là con nhà chị sao? Hiểu chuyện quá nhỉ. Làm gì có, tôi cũng mong có một chiếc áo bông nhỏ thế này đấy. Thằng con trai nghịch ngợm ở nhà quậy lắm. Đây là đứa nhỏ tôi thấy ở ven đường thôi. Gọi lại sưởi lửa cho ấm người. Thấy thương lắm. Đúng rồi cô bé,
Sao con lại chạy đến Tào thị một mình thế này? Bố mẹ con đâu? Sao lại mặc cho con ít thế này? Áo này mỏng như tờ giấy vậy. Bên trong sao lại còn nhét xương thế kia? Thưa gì, cha mẹ con không còn nữa rồi. Con sống cùng Liễu bà trong thôn. Bà ở nhà sức khỏe không tốt ạ. Dì ơi, nghe lời này dì chỉ muốn tự tát mình một cái. Lập tức quay người bận rộn. Dì lấy ra chiếc bảo ôn thống mình hay dùng, đựng vào đó hơn 10 cái đường cao, lại chạy sang cửa hàng bên cạnh mua rất nhiều đồ ăn. Cuối cùng đổ đầy đại trà trúc vào bảo ôn thống. Chỗ này cho con mang về. Hai bà cháu ăn nhiều vào nhé. Dì đưa con về. Chợ sáng này đông người lắm. Một đứa trẻ như con mà đi lạc thì biết làm sao. Lòng Nha Nha rất phức tạp. Con rất cần những thứ này, nhưng lại không mặt mũi nào nhận lấy. Dì ơi, không được đâu, con không thể nhận nhiều đồ của dì như thế được. Khách sáo gì chứ? Nãy giờ con giúp dì bưng không ít bát nhỏ đâu. Làm được bao nhiêu việc rồi. Đây chính là công tư của con. Không phải là cho không đâu, là tiền công đấy. Con cũng được tính là người lớn có thể làm việc kiếm tiền rồi. Nhà con ở đâu? Dì đưa con xuống tận lầu. Nha Nha thoáng chốc hoảng hốt. Con hoàn toàn không biết đường. Nhà của con là phải bay về cơ. Nếu để dì nhìn thấy con biến mất giữa hư không, chắc chắn dì sẽ coi con là yêu quái mất. Nhà con ở ngay đằng kia thôi ạ. Không xa đâu, con tự về được. Dì ơi, lần sau con sẽ rửa sạch cái này rồi mang trả dì ạ. Bé con đi chậm thôi. Quần áo dễ trơn trượt đấy. Tiếng của dì vang lên phía sau. Nhưng Nha Nha không dám quay đầu lại. Gió thổi qua làm nước mắt cứ thế rơi xuống. Con nắm chặt chiếc hà bao nhỏ, vừa mong nó mau đưa mình về nhà, vừa mong trái tim đang hoảng loạn này sớm bình tĩnh lại. Năm mất mùa đến cỏ cũng bị ăn sạch. Hai bà cháu lại ở trong nhà ăn bánh bao thịt nóng hổi. Nhưng đang ăn, lão nhân lại bật khóc. Bà đừng khóc. Nha Nha ngốc, sao con lại đến nơi đó nữa? Vạn nhất lại gặp phải thiết bị quái thú thì biết làm sao? Lần này Nha Nha rất an toàn ạ. Con đến một nơi gọi là Đông Bắc Tảo Thị. Con gặp được một dì tốt bụng nữa ạ. Dì ấy cho con sưởi lửa, uống cháo ngọt. Con giúp dì ấy đưa đồ, làm việc. Dì ấy liền đưa cho con những thứ này. Nói là tiền công đấy ạ. Cái thùng bạc này thần kỳ lắm. Đựng cháo mà lúc nào cũng nóng hổi. Con có cái thìa nhỏ này nữa. Đều là của dì ấy cho ạ. Lần sau Nha Nha lại đi, nhất định phải rửa sạch rồi mang trả. Liễu bà lặng lẽ lắng nghe, trong mắt đầy vẻ xót xa và may mắn. Xót xa vì đứa trẻ còn nhỏ thế này đã phải rón rén thận trọng ở nơi xa lạ. Lại may mắn vì con có thể gặp được người tốt bụng như vậy. Đa tạ các vị thần tiên. Đa tạ người tốt đã che chở cho Nha Nha của tôi. Nha Nha, lần sau nếu còn đi, nếu lại là nơi mới, với người lạ, nhất định phải giữ sự cảnh giác. Bà vẫn nói câu đó thôi. Hy vọng con ít đi thôi. Không muốn con mạo hiểm. Bởi vì con là bảo bối, là mạng sống của bà, rõ chưa? Nha Nha ơi, ông đến thăm con đây. Hôm qua Triệu bà tìm được mấy củ cát căn, nấu thành cháo loãng rồi. Ngon lắm nhé. Thôn trưởng Gia, Triệu bà giỏi quá đi. Có muối rồi, là tìm được các căn ngon ngay. Nhờ có chỗ đồ ăn gọi là lỗ đản mà cháu mang về đấy. Hà Hoa thôn mình lại có sức sống rồi. Cháu mau ăn lúc còn nóng đi. Gia, cháu cũng có đồ tốt cho ông này. Bà ơi, bà mau lấy bánh bao thịt và bánh màn thầu hôm qua. Cả đường cao ra đây đi ạ. Cho Gia nếm thử. Nha Nha không hề biết, lúc này trong lòng hai người già đang trào dâng cảm xúc. Con chỉ vui vẻ như đang khoe báu vật vậy. Giới thiệu cho thôn trưởng Gia. Lát nữa đợi bà hâm nóng bánh bao. Gia mang cho Tiểu Đậu Tử và Tiểu Song Tử mỗi đứa một cái nhé. Trẻ con phải ăn thịt mới mau lớn được ạ. Rõ ràng bản thân cũng chỉ là một đứa trẻ bé xíu, vậy mà lại nói những lời như người lớn vậy. Nha Nha ngoan, ông cùng bà vào bếp đã. Xem mấy thứ này hâm nóng thế nào, hâm bao nhiêu. Bà nó ơi, rốt cuộc là chuyện thế nào? Nha Nha đi đâu mà kiếm được mấy thứ này? Liễu bà biết không giấu được nữa.
đành kể hết đầu đuôi sự việc ra. Thôn trưởng nghe mà lòng đau thắt lại, đôi mày nhíu chặt. Làm sao có thể để con đường sống của cả thôn đè nặng lên vai một đứa trẻ 5 tuổi cơ chứ? Nhưng họ đều hiểu tính tình Nha Nha. Nếu ngăn cản con chắc chắn sẽ lén lút đem đồ ăn cho mọi người. Không giấu được mà cũng chẳng cản nổi. Đi đến cây hòe già đầu thôn gọi mọi người lại, nói rõ ràng chuyện này ra. Hà Hoa thôn chỉ có 21 nhân mạng, đời đời kiếp kiếp nương tựa vào nhau mà sống. Ai nấy đều là người đáng tin cậy. Nhưng ngộ nhỡ có ai đó nảy sinh ý đồ xấu, dám nhắm vào Nha Nha, dám tiết lộ nửa lời chuyện này ra ngoài, cái thân già này dù có liều mạng cũng sẽ đích thân xử lý hắn. Mặt trời đã lên cao, dưới bóng thưa của cây hòe già, bóng người dần tụ lại. Thôn trưởng dùng bàn tay thô ráp vỗ vỗ vào thân cây già cỗi. Lão huynh đệ, ông cũng thấy cả rồi đấy. Đường đất lương tuyệt, đám già yếu bệnh tật chúng ta theo lý thì nên nằm xuống chờ đăng xuất rồi. Nhưng Nha Nha của Hà Hoa thôn chúng ta, Nha Nha của chúng ta, con bé muốn chúng ta được sống. Hôm qua tôi đã nói dối mọi người. Chút canh mặn đó thực ra là Nha Nha đi kiếm về. Chính đứa trẻ này đã cứu mạng cả thôn chúng ta. Hôm nay, Nha Nha lại mang về cho chúng ta những thứ này đây. Người trong thôn đã đòi quá lâu rồi, đến cả bột mì trắng cũng không nhớ nổi vị ra sao, huống chi là bánh bao và đường cao nóng hổi thế này. Từng người một chóp mũi đông lạnh ngắt, mắt nhìn chằm chằm không rời. Có người vô thức nuốt nước miếng, nhưng không ai đưa tay ra, cũng không ai bước tới một bước nào. Chỉ có đôi mắt vốn dĩ u ám kia dần dần ánh lên những tia nước. Làm sao mà có được vậy? Mọi người đừng hỏi nữa, chúng ta chỉ cần biết thứ này có thể giúp giữ mạng là được. Nha Nha, con bé hoàn toàn có thể tự mình cất đi ăn chứ không cần mang ra. Nhưng con không làm vậy. Con muốn tất cả chúng ta đều được sống, không thiếu một ai. Ánh mắt của đám đông đồng loạt dồn về phía Nha Nha đang được Liễu bà che chắn phía sau. Trong ánh mắt đó không có sự nghi kỵ, không có sự sợ hãi, không có sự tham lam, chỉ có một sự xót xa nóng hổi đang trào dâng. Cùng với sự cảm kích và chấn động, một tiếng bộp vang lên. Phương Gia Gia quỳ xuống. Tiếp đó, tất cả mọi người cũng quỳ xuống. Không phải quỳ lạy thần minh, không phải cầu xin bố thí, mà là một nhóm người sắp ra đi, hướng về một đứa trẻ 5 tuổi, gửi gắm lời cảm tạ nặng nề nhất trong cuộc đời mình. Hôm nay trước mặt tổ tiên, 20 người của Hà Hoa thôn này cùng lập lời thề lần nữa. Thứ nhất, bản lĩnh của Nha Nha, đăng xuất cũng không được tiết lộ nửa lời. Kẻ xấu phạm sẽ bị xóa tên khỏi gia phả, gặp người đã ra đi không bị trời đánh bay màu. Thứ hai, phải bảo vệ Nha Nha chu toàn. Chúng ta không thể chỉ dựa vào con bé để sống. Con thở thì không được chờ đăng xuất, phải tự mình tìm đường sống. Mọi người đồng lòng, để con bé đi mà không phải lo lắng gì. Khi về có canh nóng giường mềm, không phải bận tâm đến những cái xương già này của chúng ta. Gió của những lá hòe bay đi, nhưng không che lấp được những lời thề được thốt ra từ tận đáy lòng. Nha Nha dùng đôi tay nhỏ nắm chặt gấu áo, đầy vẻ lúng túng. Thôn trưởng Gia Gia, Gia Gia mau bảo mọi người đứng dậy đi ạ. Đất lạnh lắm, quỳ đau đầu gối. Bánh bao thịt lát nữa ngồi ăn sẽ không ngon đâu ạ. Bánh bao thịt để qua đêm khiến lão nhân 60 tuổi bật khóc. Tiểu Đậu Tử liếm ngón tay, không nỡ để mất chút mùi thịt thơm ấy. Ngôi làng hoang tàn cuối cùng cũng có thêm vài phần sức sống. Bảo bối, công thần nhỏ của cả thôn, lúc này đang kể cho các gia gia nghe về trải nghiệm thần kỳ khi xuyên không đến thành phố lớn. Nơi đó trên đường có thiết bị quái thú chạy cực nhanh, chứng tỏ con đường này cũng có nguy hiểm nhất định. Phải đặt sự an toàn của Nha Nha lên hàng đầu. Hiện tại chưa nắm rõ quy luật của điểm đến. Nếu như còn có thể đến Đông Bắc Tào Thị như con bé nói, chúng ta có thể bàn bạc xem ở bên này có thứ gì mà Hà Hoa thôn chúng ta có thể mang đi được không. Nhưng lúc trước con bé vừa qua đó đã rơi vào đống rác, còn bị người ta ghét bỏ nữa.
Trước tiên phải thay cho con bé bộ quần áo sạch sẽ dày dặn đã. Nơi đó quá hào nhoáng, nên chú ý lời nói và hành động. Mọi người cứ thế bàn luận mỗi người một câu. Đến tận trưa mới rời đi. Không thể cứ lấy không đồ của dì mãi được. Nhà nhà cũng muốn mang cho dì ít quà, nhưng trong thôn nghèo quá, mảnh đất khô cằn bị đào xới tung tóe, làm gì còn thứ gì ăn được nữa. À, phải vào rừng. Trong rừng chắc chắn là có đồ ăn. Cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Anh, bàn tay bị gai đâm vào rỉ ra những giọt xi dâu nhỏ, vừa đau vừa ngứa. Nha nha mếu máo, nước mắt trực trào trong mắt. Con nhiều đôi lông mày nhỏ tiếp tục bẻ cành cây. Không đau mà. Làm lại nào. Nha nha, sao cháu lại ra nông nỗi này? Cháu muốn mang cho dì ít đồ ăn ạ. Cái này sao? Triệu thợ săn thấy mũi cay cay, lấy một ít nước trong thùng, rửa sạch vết thương nhỏ trên tay cho nha nha. Muốn gì thì cứ bảo bá một tiếng, để bà lấy cho. Bàn tay nhỏ đâm thành thế này đau biết bao nhiêu. Có sự giúp sức của người lớn, những cây thứ nộn nha hung dữ cũng trở nên ngoan ngoãn. Hai người nhanh chóng thu hoạch được 3-4 cân thứ nộn nha. Thu hoạch đầy ắp trở về. Ba, con đi đây ạ. Nhất định phải cẩn thận đấy. Vâng ạ, Liễu bà nhìn nha nha. Cái bóng nhỏ khẽ loáng một cái đã biến mất trước mặt bà. Và ở phía bên kia, thôn trưởng và vài người nhìn con đường núi bị bùn đất vùi lấp, im lặng hồi lâu. Nếu không có chuyện của nha nha, chỉ cần họ còn chút sức lực, đều sẽ đến đây đào bới một chút, tranh thủ sớm thông đường ra bên ngoài. Nhưng giờ tình thế đã khác rồi. Tào Tú Liên đã dọn sạp từ sớm. Dì sợ con bé đến mà không tìm thấy mình. Theo thói quen, dì ngẩng đầu nhìn về phía tảng đá ven đường, thì thấy bên cạnh tảng đá đã có một cái bóng nhỏ đang đứng đó. Bé con, dì ở đây nè. Ha, con đi chậm thôi, đang qua đường đấy. Để ý xe cộ kìa. Cái con bé này sao lần nào cũng liều mạng thế nhỉ? Cứ thế mà lao ra thôi. Dì ơi, cái thùng cháu đã rửa sạch rồi đây ạ. Bé con, dì bảo con này, sau này không được chạy như thế nữa đâu. Con xem xe chạy nhanh biết bao nhiêu. Cơ thể nhỏ bé của con là bằng xương bằng thịt, còn bọn họ là thiết bị đấy. Va vào thì đừng nói là đau hay không. Đằng sót luôn đấy chứ chẳng chơi. Lần sau qua đường phải nhìn bên trái rồi nhìn bên phải. Không có xe mới được từ từ đi. Không được chạy nữa đâu nhé. Thiết bị quái thú luôn là nỗi ám ảnh của nha nha. Và hôm nay con cuối cùng đã biết tên của nó, cũng biết được cách để né tránh nó rồi. Cảm ơn dì ạ. Dì ơi, con mang đồ đến cho dì này. Tào Tú Liên đưa tay đón lấy chiếc túi. Linh nhìn thấy đôi bàn tay nhỏ của con bé. Tay con bị sao thế này? Sao lại có nhiều vết râu tây thế này? Bị gai đâm trúng ạ. Không sao đâu dì ơi, không đau đâu ạ. Triệu bà đã rửa tay cho con rồi. Con thổi cho con nữa. Tào Tú Liên cúi đầu nhìn. Trong túi là từng bó được rửa sạch sẽ, từng bó thứ nộn nha được buộc ngay ngắn. Dì ấy lập tức hiểu ra mọi chuyện. Trong lòng vừa ấm áp vừa xót xa, nhìn ánh mắt đầy mong chờ của nha nha. Một lúc lâu dì không nói nên lời. Nha nha trong lòng thấy buồn. Dì đã cho con bao nhiêu đồ ngon, mà mình chỉ tặng dì mấy cái lá rừng này. Chắc là dì không thích rồi. Nhưng đây đã là thứ tốt nhất mà con có thể tìm được rồi. Dì ơi, vốn dĩ nha nha muốn hái rau quyết cho dì, nhưng mà tìm không thấy. Chỉ có cây gai này nảy mầm thôi. Cái này nha nha ăn rồi. Ăn được ạ. Con gái, có đau không? Không đau đâu dì ơi, khỏi rồi ạ. Dì quý món rau của con làm đấy. Dì đi xem phía sau, con làm hội viên của dì nhé. Một con bé nhỏ xíu thế này, diện đồ cho con bé thì cảm giác thành tựu biết bao. Hì, vâng ạ. Món móng giò kho thơm quá đi, giống hệt cái chư đề hôm nọ. Con bé ngước cái đầu nhỏ lên, cứ liên tục nuốt nước miếng. Nha nha lôi 10 mấy đồng tiền đồng mà thôn trưởng cho ra, mong mỏi có thể mua được một cái. Ta bảo sao mà không tìm thấy người đâu. Thèm thịt rồi phải không? Ông chủ, cho tôi 1 cân thịt bò kho, thêm 2 cái móng giò kho nữa, tai lợn, thịt giải tim các thứ thái sẵn rồi đóng gói lại nhé. Ông ơi, ông nhiều tiền quá. Một lúc mua bao nhiêu là thịt? Nào con gái, cầm lấy.
Ơ kìa, không được đâu gì. Con không được lấy, khách sáo với ông làm gì chứ? Con bé này gầy quá rồi. Sơ qua lớp áo mà toàn thấy xương thôi. Đợi lát nữa dì còn có bất ngờ cho con đấy. Dì ơi đừng qua đây. Hoàn hảo, đây là chiếc xe đẩy nhỏ dì tặng con. Đẩy đi chắc là hơi nặng đấy. Từ từ thôi, nhìn đường cho kỹ. Không được, sao con nhận cái này được? Nó quý giá quá. Con bé cũng đến đỏ cả mắt. Cái này không phải gì cho không đâu. Chỗ rau con hái cho dì đắt làm đấy. Đủ để mua mấy thứ này mà. Dì ơi, sao dì lại lừa trẻ con thế? Thấy Nha Nha không tin. Thứ nộn Nha rừng hái đợt đầu nguyên chất đấy. Tươi lắm, số lượng không có nhiều. Vừa dứt lời, đã có người về lại. Thấy mẹ thứ nộn Nha rừng đợt đầu trong cực phẩm. Lập tức có người trả giá cao mua hết sạch. Con xem, chỗ rau bán được 240 tệ này. Quần áo với thịt bên trong đều là đổi từ chỗ này đấy. Dì còn giữ lại 2 bó cho mình nữa. Nha Nha lờ mờ chưa hiểu. Con bé chỉ biết đếm đến 10 thôi. Chưa hiểu giá trị tiền bạc thế nào. Con bé chỉ có thể ghi nhớ trong đầu. Con mà không lấy là dì nghỉ chơi với con luôn đấy. Con gái, dì con không lừa con đâu. Nếu thấy ngại, lần sau hái thêm vài bó mang tới là được. Con cảm ơn dì ạ. Lần sau con lại mang tới cho dì. À, thay quần áo rồi. Chiếc vải này trông sáng sủa thật. Nơi Bạch Ngọc Kinh đó chắc chắn là Bạch Ngọc Kinh trong sách rồi. Nha Nha nhà ta trông đáng yêu thật đấy. Phương Gia Gia, mau giúp cháu mượn với. Để muộn là cháu quên sạch mất. Ba lơ ba lơ. Nha Nha kể lại toàn bộ sự việc. Đồ ăn trong chiếc xe nhỏ đều nói là đồ từ thứ nộn Nha mà ra. Đây là gạo trắng thượng hạng. Thứ gạo trắng mà chỉ quan lại quý tộc mới được ăn. Đây là sữa bò. Hoa văn này là người có thể vẽ ra được sao? Trời đất, còn có cả thịt bò này nữa. Ăn một miếng thì bị phạt bao nhiêu trượng nhỉ? Đây là ẩn nghĩa sâu nặng đấy. Nghe nói có muối, mắt mọi người đều nhỏ lệ. Đúng vậy, họ có thể sống tiếp rồi. Sáng sớm ngày hôm sau, Nha Nha thấy cả sân đầy người. Lập tức ngẩn ngơ. Nha Nha dậy rồi, bác hàng xóm nói. Mọi người đang làm gì thế ạ? Đang sửa sân, xây bếp lò cho Nha Nha nhà ta đây. Giờ mọi người đều nhờ Nha Nha nuôi dưỡng. Sau này sẽ ăn cơm chung trong một sân này thôi. Yên tâm đi. Hôm qua Nha Nha mang về bao nhiêu là đồ ăn. Có thể nuôi sống mọi người rồi. Con bé nhà hàng xóm, mau lại đây giúp một tay nào. Đến đây, đến đây. Tiểu Đậu Tử, Tiểu Song Tử, mau lại đây. Chị có đồ tốt cho các em này. Con bé vốn ngày thường lấm lem bùn đất. Hôm nay trông cứ như tiểu tiên đồng dưới tòa Quan Âm vậy. Chị Nha Nha đẹp quá đi. Hi hi, cái này cho các em. Dì ở bên kia bảo là trẻ con ăn cái này sẽ cao lớn và thông minh hơn đấy. Em muốn cao thật cao, để lớn lên còn bảo vệ chị Nha Nha. Ăn cơm thôi. Đối mặt với cả bàn thức ăn ngon, mọi người không ngừng nuốt nước miếng, nhìn Nha Nha với ánh mắt đầy cảm kích. Món móng giò trên bàn, đến Tết họ cũng chưa từng được ăn. Huống chi là món thịt bò mà ăn vào sẽ bị phạt trượng. Đừng có tiết kiệm, cứ ăn đi. Ăn no rồi chúng ta vào rừng một chuyến. Xem còn thứ nộn Nha nữa không, để nghiên cứu chữ viết hiện đại. Lao Tú Tài thời cổ đại đã mở một lớp học nhỏ. Con số này là 240. Ta chắc chắn chữ đầu tiên đọc là 2. Mấy chữ sau thì không rõ lắm. Những chữ thiếu nét này chắc là sữa bò và muối đấy. Phương Gia Gia thật lợi hại. Nha Nha, lần sau con mang thêm mấy thứ có chữ hoặc tranh về nhé. Để chúng ta đối chiếu các con số khác để nắm rõ cách viết bên đó. Còn ở bên kia, thôn trưởng dẫn đầu đội, tiểu đội hái rau cũng đã trở về với thành của đầy ắp. Trên mặt ai nấy đều rạng rỡ nụ cười hạnh phúc. Nha Nha nhìn thấy, trong lòng thấy còn ngọt ngào hơn cả ăn mật. Nha Nha sẽ bảo vệ mọi người, không để thiếu một ai. Con bé này, bà phải tin Nha Nha chứ. Đợi mọi người phân loại rau rừng xong xuôi, xếp vào trong thùng của chiếc xe đẩy nhỏ, cũng đã đến lúc Nha Nha phải đi sang thế giới bên kia. Mọi người đi ngủ trước đi ạ.
Vừa mở mắt ra là nhà nhà đã quay lại rồi. Sao gì lại tệ thế này? Lại để một đứa trẻ 5 tuổi đấy chiếc xe nặng thế này. Để bác giúp con. Dạ không cần đâu ạ. Nha nha làm được mà. Đường bên kia bằng phẳng lắm. Nha nha có thể tự đẩy đi được. Tào Tú Liên vừa cúi đầu xuống, đã thấy con bé đẩy chiếc xe gần như cao hơn cả mình. Đi đến trước sạp hàng của dì. Mau sưởi lửa đi con. Tay nhỏ lạnh cống hết cả rồi. Mang cái gì đây? Dài thế này cơ à? Đây là rau rừng các ông bà trong làng hái đấy ạ. Nha nha muốn mang đến đổi lấy tiền. Để trả lại số tiền hôm qua dì đã mua đồ cho nha nha. Con bé ngốc này, chút tiền đó dì cần gì con bù chứ? Chỗ rau rừng này đều là đồ tốt. Không phun thuốc thì lo gì không bán được. Dì sẽ giúp con kiểm tra. Bán được giá tốt. Vừa nói, dì vừa nhanh nhẹn tìm một tấm bạt nhựa sạch, trải ra bên cạnh. Cẩn thận phân loại rau rừng rồi bày ra. Ái cha, còn có cả hương xuân nữa này. Đây đúng là đồ tốt mà. Hương xuân là gì hả dì? Đây, chính là cái búp ngọn đỏ đỏ có mùi này. Nhưng cái lá hôi này sao lại gọi là thơm à? Cái loại rau này nó thế. Mùi nồng, ai thích thì cực kỳ thích. Ai không thích thì không ngửi nổi đâu. Con có thích không? Nha nha tặng cho gì ạ? Trời ơi, nhiều thứ nộn nha quá. Giống hệt chỗ hôm qua tôi mua. Hàng đẹp quá cô em ơi. Rau rừng này của cô non đến mức bấm vào là ra nước. Hôm qua về xào đĩa trứng, cả nhà tranh nhau ăn. Còn giục tôi hôm nay còn mua thêm ít nữa. Ôi, có cả hương xuân nữa này. Đây là đợt đầu đấy. Hương xuân và thứ nộn nha rừng sâu. Cho tôi 2 cân búp này. Chỗ rau rừng còn lại tôi lấy hết. Ôi giời ơi bà chị ơi, đừng có lấy hết thế chứ. Để lại cho tôi ít hàng rừng đẹp thế này với. Cô em ơi, rau này mai cô có đến bán nữa không? Chủ yếu là rau này tốt quá. Nếu trong rừng không hái được nữa thì hôm nay mua ít chắc chắn tôi sẽ hối hận. Đây là rau của bà chủ nhỏ này. Tôi chỉ giúp một tay bán thôi. Trả lời là chưa rõ à? Con cũng không biết nữa. Không biết trong rừng còn hái được nữa không? Thế thì không được mua hết một mình đâu. Mỗi người chia một ít ăn cho biết vị tươi. Được rồi, chia cho mỗi người một ít dùng thử. Mau nói giá bao nhiêu cho hợp lý để chúng tôi chọn nào. Không lát nữa lại hết sạch. Nha nha ngẩng đầu nhìn Tào Tú Liên. Ánh mắt lộ rõ vẻ tin cậy. Dì ơi, rau này nên bán giá bao nhiêu à? Thứ nộn nha vẫn giá như hôm qua, 60 tệ một cân. Rau quyết và rau quyết đều 25 tệ một cân. Hương xuân loại đẹp này mọi người cũng thấy rồi đấy. 110 tệ một cân, nếu thấy đáng thì mọi người mua về ăn thử. Đảm bảo ăn một miếng là thấy tươi tận tâm can. Vừa dứt lời, mọi người lập tức người 1 cân, người nửa cân bảo Tào Tú Liên cân. Giá này so với rau trồng trong nhà kính bình thường hay loại rau già dính bùn thì rẻ hơn nhiều. Nha nha vẫn còn nhớ trở lại một ít rau rừng. Vội vàng vơ lấy 2 nắm giấu đi. Chưa đầy nửa tiếng, rau rừng đã bị mọi người tranh nhau mua sạch. Tào Tú Liên ghi chép kỹ càng từng khoản tiền tảo mã. Ghé sát lại gần nha nha, con gái à. Con xem, tổng cộng bán được 1.268 tệ đấy. Trước khi đến đây, nha nha đã học đếm với Phương Gia Gia. Từ trong phạn 60 đã học đến 20. Nhưng con số 1.268 này, con bé cảm thấy đó là một con số cực kỳ lớn. Bởi vì nó còn dài hơn cả con số 500 giá trị nhất ngày hôm qua. Dì ơi, nhớ chưa đi số tiền hôm qua dì đã mua đồ giúp nha nha nhé. Cái con bé này thật là hết cách với con. Giờ con không có điện thoại, để dì đổi hết sang hiện kim cho con nhé. Điện thoại là cái gì à? Hiện kim lại là cái gì à? Nha nha nghe xong mà trong đầu toàn dấu hỏi chấm. Thấy dì đi rồi, con bé vội vàng đem chỗ rau rừng trong lòng cất cho dì. Trong đó có món rau quyết con bé thích nhất. Còn có cả búp hương xuân dì vừa nói lúc nãy. Con phải lén lút tặng dì thôi. Dì ấy nhiệt tình quá. Một lúc sau, Tào Tú Liên cầm một xấp tiền đỏ rực đi tới. À,